Có những người phụ nữ rất lạ, họ bước vào một nơi đông người, nhưng chẳng cần nói quá nhiều vẫn khiến người khác ngoái nhìn. Chỉ một ánh mắt, một nụ cười hay một cách nói chuyện nhẹ nhàng cũng đủ để người khác nhớ rất lâu. Nhưng cũng chính từ đó, những lời đánh giá bắt đầu xuất hiện. Có người nói họ quá đào hoa, có người cho rằng họ dễ rung động. Thậm chí có người chỉ nhìn vài biểu hiện bên ngoài đã vội kết luận người này có tướng ngoại tình. Đáng sợ nhất không phải là bị hiểu sai, mà là bị phán xét khi người khác chưa từng hiểu mình. Bởi trong cuộc sống, rất nhiều người có thói quen nhìn một ánh mắt rồi đoán tính cách, nhìn một nụ cười rồi đoán nhân phẩm, nhìn sự thu hút rồi suy ra lòng dạ. Chỉ cần một người phụ nữ quá nổi bật, quá biết cách giao tiếp, quá có sức hút hoặc quá được chú ý, lập tức sẽ có những ánh nhìn nghi ngờ xuất hiện. Nhưng lòng người chưa bao giờ đơn giản như vẻ ngoài. Có những người nhìn rất lạnh lùng nhưng sống cực kỳ chân thành. Có những người nhìn rất đào hoa nhưng lại yêu bằng tất cả sự nghiêm túc. Và cũng có những nét ở phụ nữ thường xuyên bị nhiều người lầm tưởng là tướng ngoại tình, trong khi sự thật đôi khi hoàn toàn trái ngược. Hôm nay, hãy cùng nhìn xem liệu những điều người ta vẫn tin bấy lâu có thật sự đúng hay chỉ là những hiểu lầm được lặp lại quá nhiều đến mức thành định kiến. Nét thứ nhất, luôn chăm chút ngoại hình, càng trưởng thành càng biết làm đẹp. Có một kiểu phụ nữ càng đi qua nhiều năm tháng, lại càng biết yêu bản thân hơn. Họ không còn làm đẹp vì muốn hơn thua với ai, cũng không còn chăm chút ngoại hình chỉ để nhận vài lời khen từ người khác. Sau những va chạm của cuộc sống, sau những lần tổn thương, sau những ngày mệt mỏi vì gia đình, công việc và áp lực vô hình đè nặng lên vai, họ bắt đầu hiểu một điều, nếu ngay cả bản thân mình cũng bỏ quên chính mình, thì rất khó mong người khác trân trọng mình thật sự. Thế nhưng cuộc sống đôi khi rất lạ. Một người phụ nữ xòe xòa quá thì bị chê bỏ bê bản thân. Nhưng khi cô ấy bắt đầu chăm sóc da hơn, ăn mặc đẹp hơn, giữ dáng hơn, xuất hiện với vẻ ngoài chỉn chu hơn, lại có những ánh nhìn khác xuất hiện. Có người bắt đầu hỏi, tự nhiên dạo này thay đổi vậy, để làm gì? Có người nửa đùa nửa thật, chắc có gì đó rồi. Và đáng sợ hơn, có người chỉ nhìn thấy sự thay đổi bên ngoài, rồi âm thầm gắn cho họ những suy nghĩ mà chính họ cũng không biết. Nhưng ít ai nhìn thấy phía sau sự thay đổi ấy là gì. Có thể trước đây cô ấy từng thức khuya chăm con đến quên cả việc soi gương. Có thể đã có một khoảng thời gian dài cô ấy sống cho chồng, cho con, cho gia đình mà quên mất mình từng thích mặc gì, thích kiểu tóc nào hay từng muốn trở thành người ra sao. Có những người phụ nữ sống nhiều năm trong cảm giác thôi kệ, cho đến một ngày bất chợt nhìn vào gương và giật mình nhận ra mình đã bỏ quên bản thân quá lâu rồi. Và rồi họ bắt đầu thay đổi. Họ học cách chăm sóc làn da, họ tập thể dục, họ học cách ăn mặc phù hợp hơn. Họ muốn bản thân xuất hiện với một phiên bản tốt hơn ngày hôm qua. Không phải vì muốn ai ngắm nhìn, mà vì họ không muốn đánh mất chính mình giữa những bộn bề của cuộc sống. Thật ra phụ nữ càng trưởng thành càng hiểu rất rõ một điều, nhan sắc rồi cũng thay đổi, tuổi trẻ rồi cũng đi qua, nhưng thần thái và sự tự tin mới là thứ giữ một người phụ nữ đẹp lâu dài nhất. Bởi vẻ đẹp lớn nhất không nằm ở việc có bao nhiêu người nhìn ngắm, mà nằm ở cảm giác bản thân vẫn còn yêu chính mình. Đôi khi cuộc sống quá bận rộn khiến phụ nữ quên mất rằng họ cũng cần được chăm sóc. Họ quen lo cho tất cả mọi người, nhưng lại quên hỏi bản thân mình có mệt không. Cho nên khi họ bắt đầu quay về yêu lấy chính mình, đó không phải là dấu hiệu của thay lòng. Đôi khi đó chỉ là dấu hiệu của một người phụ nữ đã thức tỉnh sau rất nhiều năm sống vì người khác. Và có lẽ, điều đáng tiếc nhất không phải là phụ nữ thay đổi, mà là có những người chỉ nhìn thấy son phấn trên khuôn mặt họ, nhưng lại không nhìn thấy những tháng năm họ đã âm thầm hy sinh phía sau. Nét thứ hai, ánh mắt có hồn, giao tiếp tự nhiên và cuốn hút. Có những người phụ nữ sinh ra dường như đã mang một sức hút rất đặc biệt. Họ không cần quá xinh đẹp, không cần xuất hiện nổi bật giữa đám đông, cũng không cần cố gắng trở thành trung tâm của bất kỳ cuộc trò chuyện nào. Nhưng là ở chỗ, chỉ cần họ cất tiếng nói, nhìn thẳng vào mắt người đối diện hay nở một nụ cười nhẹ đúng lúc, người khác lại vô thức muốn lắng nghe nhiều hơn, muốn ở lại lâu hơn. Đó là kiểu phụ nữ có ánh mắt biết nói. Một ánh mắt không quá sắc sảo nhưng có chiều sâu. Một ánh mắt khiến người khác cảm thấy mình đang thật sự được lắng nghe. Khi họ trò chuyện, họ không nhìn quanh quẩn, không hời hợt, không tạo cảm giác xa cách. Họ nhìn vào người đối diện bằng sự tập trung và chân thành. Và đôi khi, chính sự chân thành ấy lại vô tình tạo ra cảm giác đặc biệt. Cuộc sống vốn rất lạ. Con người thường dễ rung động trước cảm giác được thấu hiểu hơn là những lời nói hoa mỹ. Giữa một thế giới ai cũng vội vàng, ai cũng bận nói về mình, một người biết lắng nghe lại trở nên khác biệt. Giữa những cuộc trò chuyện xã giao hời hợt, một người thật sự chú ý đến cảm xúc của bạn có thể khiến bạn nhớ rất lâu.
Và cũng chính từ đó, rất nhiều hiểu lầm bắt đầu xuất hiện. Có người nói kiểu phụ nữ này quá đào hoa. Có người cho rằng ánh mắt như vậy là ánh mắt đa tình. Có người lại tin rằng người phụ nữ dễ tạo cảm giác gần gũi với người khác giới thì cũng dễ rung động trước cảm xúc mới. Chỉ vì họ nói chuyện khéo hơn một chút, tinh tế hơn một chút, cuốn hút hơn một chút mà lập tức bị gắn lên những nhận xét đầy định kiến. Nhưng ít ai hiểu rằng không phải mọi sự cuốn hút đều được tạo ra để chinh phục ai đó. Có những người phụ nữ từng đi qua nhiều va chạm của cuộc sống nên họ học được cách lắng nghe người khác. Họ từng tổn thương nên biết cảm giác không được thấu hiểu đau đến mức nào. Họ từng cô đơn nên khi trò chuyện với ai, họ luôn muốn người đối diện cảm thấy được tôn trọng. Chính những trải nghiệm ấy tạo nên sự tinh tế trong cách giao tiếp của họ. Đáng tiếc là cuộc sống thường nhìn vào kết quả chứ ít ai nhìn vào hành trình. Người ta nhìn thấy một người phụ nữ có sức hút, được nhiều người yêu quý, được chú ý ở bất cứ nơi đâu họ xuất hiện, rồi vội nghĩ rằng họ sinh ra để khiến người khác rung động. Nhưng đâu ai biết, có những sức hút được tạo ra từ sự trưởng thành, từ những tổn thương cũ, từ những bài học phải trả giá bằng cả thanh xuân mới có được. Thật ra, ánh mắt đẹp nhất của một người phụ nữ không phải ánh mắt khiến nhiều người say mê, mà là ánh mắt vẫn còn giữ được sự dịu dàng sau những lần thất vọng, vẫn còn giữ được sự chân thành sau những lần bị tổn thương và vẫn còn đủ ấm áp để đối xử tử tế với thế giới, dù cuộc sống chưa từng quá nhẹ nhàng với họ. Bởi có những người phụ nữ khiến người khác nhớ mãi không phải vì họ cố thu hút bất kỳ ai, mà bởi ở họ có một điều rất hiếm giữa cuộc sống này, sự chân thành. Và đôi khi, chính sự chân thành ấy lại là thứ dễ bị người khác hiểu lầm nhất. Nét thứ ba, được nhiều người chú ý và có sức hút tự nhiên. Có những người phụ nữ rất kỳ lạ. Họ không cố gắng nổi bật nhưng lại luôn nổi bật. Họ không chủ động trở thành trung tâm, nhưng ở bất cứ nơi nào xuất hiện, ánh mắt của người khác dường như vẫn vô thức hướng về phía họ. Không phải vì họ đẹp nhất, cũng không hẳn vì họ ăn mặc cầu kỳ nhất, mà bởi ở họ có một sức hút rất khó gọi tên. Đó có thể là cách họ cười, là thần thái khi nói chuyện, là sự tự tin khi bước đi, là sự dịu dàng trong cách đối xử với mọi người, hoặc đơn giản hơn là năng lượng họ mang theo khiến người khác cảm thấy dễ chịu khi ở cạnh. Có những người phụ nữ bước vào một căn phòng và chẳng làm gì cả, nhưng sự hiện diện của họ vẫn khiến người khác chú ý. Nhưng cuộc sống nhiều khi rất thực tế, mà cũng rất vội vàng trong cách phán xét. Khi một người phụ nữ được quá nhiều người quan tâm, quá nhiều người để ý, những lời bàn tán cũng bắt đầu xuất hiện. Có người nói, người như vậy chắc nhiều vệ tinh lắm. Có người cười nửa đùa nửa thật, được chú ý nhiều như thế thì khó yên ổn trong tình cảm. Thậm chí có người mặc định rằng một người phụ nữ càng có sức hút thì càng dễ thay lòng. Đó là điều rất lạ trong cuộc sống. Người ta thường nghĩ rằng sự chú ý từ bên ngoài đồng nghĩa với sự dao động bên trong. Nhưng thực tế không phải ai được nhiều người thích cũng muốn thuộc về nhiều người. Bởi sức hút tự nhiên là thứ không phải ai cũng cố tạo ra được. Có người thu hút bởi vẻ ngoài, có người thu hút bởi cách nói chuyện, có người lại thu hút bởi sự từng trải, bởi cách họ đối xử với cuộc sống sau rất nhiều va chạm. Nhiều người phụ nữ đi qua tổn thương, đi qua những ngày tháng chật vật, cuối cùng lại học được cách sống điềm tĩnh hơn, sâu sắc hơn. Và chính sự trưởng thành ấy lại vô tình tạo nên một sức hút rất riêng. Điều đáng nói là càng trưởng thành, phụ nữ càng hiểu rõ giá trị của tình cảm. Họ không còn dễ rung động chỉ vì vài lời ngọt ngào. Không còn dễ mở lòng vì những quan tâm thoáng qua. Sau nhiều chuyện đã trải qua, họ hiểu cảm xúc nhất thời khác hoàn toàn với việc lựa chọn một người để ở lại lâu dài. Thứ khiến một người phụ nữ đáng quý không phải là có bao nhiêu người theo đuổi, mà là giữa rất nhiều sự chú ý ngoài kia, họ vẫn biết điều gì đáng giữ và ai mới là người quan trọng. Bởi suy cho cùng, được nhiều người chú ý là chuyện của sức hút, còn chung thủy lại là chuyện của lựa chọn. Hai điều đó chưa bao giờ giống nhau. Và đôi khi, điều dễ bị hiểu lầm nhất ở một người phụ nữ không phải vì họ quá đặc biệt, mà vì họ vô tình tỏa sáng theo cách rất tự nhiên giữa cuộc sống này. Và sau tất cả, cuộc sống dạy chúng ta một điều rất đáng suy ngẫm, thứ dễ khiến người ta hiểu lầm nhất đôi khi không phải sự thay lòng, mà lại là sức hút. Một người phụ nữ có ánh mắt cuốn hút, biết chăm chút bản thân hay được nhiều người chú ý chưa bao giờ là bằng chứng cho nhân cách hay sự trung thủy của họ. Bởi lòng người không nằm trên gương mặt, càng không nằm ở những gì mắt ta nhìn thấy trong vài phút ngắn ngủi. Có những người nhìn rất bình thường nhưng lại khiến người khác đau lòng. Cũng có những người mang sức hút rất lớn nhưng cả đời chỉ hướng về một người duy nhất. Cuộc sống vốn không đơn giản như những lời phán xét, và con người cũng chưa bao giờ có thể chỉ nhìn bằng mắt mà hiểu hết được.
Điều quan trọng không phải là một người có bao nhiêu người để ý, mà là giữa vô số lựa chọn ngoài kia, họ chọn cách sống như thế nào, chọn giữ ai ở lại và chọn trân trọng điều gì. Nếu bạn xem đến đây, hãy để lại một bình luận, theo bạn, điều gì mới thật sự quyết định sự chung thủy của một người. Và nếu thấy nội dung này ý nghĩa, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và chia sẻ để cùng nhau nhìn cuộc sống theo nhiều góc nhìn sâu sắc hơn. Biết đâu, một ngày nào đó, chúng ta sẽ bớt đi những phán xét vội vàng và hiểu nhau nhiều hơn một chút.